Hello anh em, thì video hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách giảm lag khi chơi game nhé và tối ưu game cho máy yếu. Thì đầu tiên anh em nên tối ưu hóa cái Windows của mình trước. Thì cái tối ưu hóa Windows này rất là quan trọng, nó là cái nền tảng cho anh em chơi game là làm việc mượt mà hơn ấy. Thì mình cũng có một cái video tối ưu hóa Windows rất là chi tiết rồi, thì anh em có thể xem video của mình sẽ để trên cái góc bên phải màn hình, cũng như là các anh em có thể search trong cái kênh của mình nhá. Đấy. Tiếp theo thì anh em nên bật một tính năng tên là Game Mode lên nhé. Thì đầu tiên anh em mở cho mình cái cài đặt này. Sau đó thì chọn vào mục Gaming này. Sau đó chọn tiếp vào mục Game Mode này. Đây, ở cái tính năng Game Mode này anh em bật cái tính này lên nhé. Thì đại khái là cái tính năng này nó sẽ dồn tài nguyên cho cái game anh em đang chơi và nó vô hiệu hóa những cái tiến trình nền đang chạy đi. Thì bình thường ấy, khi mà mình bật cái tính năng này lên mình cũng không cảm nhận được sự khác biệt nào, bởi vì là mình tối ưu Windows nó cũng khá là sâu rồi, nên là cái này thì anh em có thể bật lên cho chắc thôi, chứ mình thì mình bật lên không thấy cảm thấy sự khác biệt, bởi vì là mình cũng tắt những cái tiến trình chạy nền ngầm rồi. Tiếp đến ý, thì anh em nào mà dùng laptop ý, thì anh em nên thay đổi cái card nguồn điện của mình nhá. Thì anh em vào cho mình mục cài đặt này, sau đó cho vào mục System này. Đấy, xong anh kéo xuống cái mục là Power, đây là Power này. Anh em chọn cái Power Mode này là Best Performance nhé, để làm nó tối ưu cái hiệu năng cao nhất. Thì thông thường ấy thì cái laptop ấy thì khi mà anh em không cắm điện ấy thì nó sẽ chạy ở chế độ tiết kiệm điện. Tiết kiệm điện thì nó sẽ không bung được hết hiệu năng của máy tính của mình, nên là khi mà anh em dùng cái chế độ Best Performance này thì nó sẽ ép cái laptop của anh em phải chạy cái chế độ hiệu năng cao kể cả khi mà không cắm điện. Đấy. Thì khi mà anh em chơi game thì anh em nên cắm sạc vào để cho cái hiệu năng nó cao nhất nhé, bởi vì là cái chế độ này tốn rất nhiều điện luôn, và có thể là không cắm sạc thì nó vẫn tụt giảm hiệu năng bởi vì là nó không đủ điện. Đấy, thì anh em nên bật cái chế độ Best Performance này lên này. Cách thứ hai của cái chế độ này anh em có thể vào Control Panel này. Đấy, Control Panel này thì anh em chọn cái mục vào Power Option này. Đấy, thì ở đây nó sẽ có một recommend là bình thường nó sẽ là balance. Đấy, anh em có thể sâu cái này lên và chọn High Performance cho mình nhé. Tiếp đến ý, thì cũng có rất nhiều anh em chơi game online bị lag do mạng ấy. Thì anh em có thể tối ưu hóa cái mạng của mình để sao cho nó chạy mượt mà hơn. Thì đầu tiên thì nếu mà anh em có mạng dây ý, mạng Ethernet ý, thì anh em cắm cái mạng dây vào thay vì dùng Wi-Fi, bởi vì dùng Wi-Fi thì nó luôn có độ trễ. Đấy, thì độ trễ của nó thì đôi khi nó còn bị chập chờn nữa cơ. Đấy, thì anh em nên cắm mạng dây nhé. Tiếp đến là có một cái mẹo mà anh em cũng nên áp dụng, đó là thay đổi cái DNS của cái mạng của mình ấy. Thì thông thường một số cái nhà mạng sẽ chặn những cái trang chơi game hay là một số trang lậu ấy. Đấy, chặn những cái trang phim hay gì đấy. Thì anh em có thể dùng một cái gọi là DNS của Cloudflare hoặc là của Google ấy, thì nó sẽ không bị chặn những cái trang đấy. Đấy, thì anh em đầu tiên anh em mở cho mình Control Panel. Anh em gõ Control Panel đây này. Và anh em mở cái này lên. Sau đó thì anh em mở cho mình cái mục là Network and Sharing Center này. Đấy, anh em chọn Leg Icon để mở cái Network and Sharing Center này. Sau đó thì anh em chọn cái mục là trang Adapter Setting này. Và anh em mở cái Ethernet này, anh em kích chuột phải ở đây này. Sau đó anh em chọn vào mục Property này. Sau đó anh em chọn vào mục Internet Protocol version 4 này. Đấy, anh em chọn vào mục là Property tiếp nhé. Ở đây thì bình thường ấy thì nó sẽ như thế này, nó sẽ như thế này, nó sẽ không có cái thông tin nào. Đấy, thì anh em chọn cho mình cái gọi là User for Following DNS Server Address này. Đấy, thì mình có thể điền có hai loại, một là của Google và của Cloudflare. Thì của Cloudflare thì hiện tại đang nhanh hơn Google một chút, thì anh em có thể chọn ở đây là một này, một này, ở đây ghi là 1001 này. Đấy, sau anh em bấm OK thôi. Đấy, xong Cloud. Đấy, sau đó thì cái mạng của anh em nó sẽ kiểu nó phân giải nhanh hơn ý. Đại khái là chơi game nó cũng sẽ đỡ bị lag hơn một chút. Cuối cùng của cái mục tối ưu hóa mạng cho chơi game ấy, thì anh em có thể xem một cái video cho mình ở kênh video này tên là Francine Lab. Thì anh này có một cái video là How to Automate Internet Adapter Setting for Lower Ping and No Delay. Cái video này nó rất là hay, anh em search từ khóa này nhé. Video này nó sẽ tối ưu hóa cái gói mạng của mình ý, và cái cách mạng truyền tải sao để cho nó giảm
kiểu cái độ trễ và cũng như là tối ưu hóa mượt mà cho gaming ấy. Thì cái mục cuối cùng này, cái mục Internet Adapter Optimization này nó rất là quan trọng này. Thì mình xem cái video này. Đây, ở đây trong cái mục Ethernet Controller này. Đấy, mọi người nên làm theo cái video này thì nó rất là hay. Tiếp đến ý, thì là tối ưu hóa về driver. Thì thông thường khi mà một cái tựa game nào mới ra mắt ý, mà anh em chơi tựa game đấy thì có thể trong thời điểm đầu tiên ý, thì cái tựa game đấy chưa được tối ưu hóa, thì các cái cả đồ họa cũng chưa support cái tựa game đấy, thì sau đó thì họ sẽ phát hành một bản driver để tối ưu hóa cái tựa game đấy. Thì anh em nên cập nhật cái cả đồ họa của mình lên phiên bản driver mới nhất. Thì ví dụ ở đây thì cái trang AMD này, đây cái phiên bản 26.3.1 này, tức là cái phiên bản mới nhất của AMD này, nó lăn vào 19 tháng 3 này. Thì các cái tựa game support mới nhất này, đấy, New Game Support này, Crimson Desert này, Death Stranding 2 này đấy. Thì đại khái là sau khi cập nhật driver ấy, thì cái tựa game này nó sẽ tăng FPS. Đấy, chơi game nó sẽ mượt mà hơn cho mình. Đây, ví dụ cho mình xem thấy thì không phải có cái T Crimson Desert này. FPS của phía bên phải là phiên bản mới hơn này, đây là W 26.3.1 này, nó sẽ cao hơn so với bên trái một chút. Đấy, nó sẽ như thế này này. Thì anh em nên cập nhật phiên bản driver mới nhất nhé. Tiếp đến có một cái lưu ý là anh em khi mà anh em chơi game ấy, thì anh em nên vào cái mục setting của game để cài đặt cái đồ họa của nó trước. Thì đầu tiên nhá, anh em gõ cho mình cái tên game trước nhá. Ví dụ như là anh em gõ Black Myth Wukong này, Wukong Optimizer Setting. Đấy, anh em gõ chữ Optimizer Setting này thì nó sẽ ra cái kênh của anh này rất là hay. Kênh này tên là Benchmarking. Đấy, thì cái kênh này nó sẽ so sánh tất cả các cái setting cho anh em. Thì anh em sẽ xem cái mức setting nào nó phù hợp với mắt của mình. Thứ hai là anh em sẽ có recommend cho anh em các cái mức setting mà anh ấy đề xuất ấy. Đấy, anh em có thể setting theo cái anh ấy. Thì game nó sẽ vừa đẹp nhá, vừa đẹp mà lại vừa mượt. Đấy, mà nó không kiểu nó sẽ giảm bớt đi được cái gánh nặng cho con GPU của anh em ấy. Thì FPS nó sẽ cao hơn đấy. Đây, ví dụ mình sẽ xem anh ấy tối ưu cuối cùng sẽ được bao nhiêu nhá. Đây cái mức setting cuối cùng của anh ấy đây. Đây, ví dụ anh ấy bảo là Optimizer thì sẽ là như thế này này. Đấy, nó có hai trường phái tối ưu này. Một trường phái đầu tiên là sẽ tối ưu hóa cho chất lượng hình ảnh cao nhất này, quality này. Và cái trường phái thứ hai là Optimizer theo performance này, để là tối ưu hiệu năng đấy. Và mình sẽ xem cái kết quả này. Đây, kết quả của anh ấy đây. Nếu mà mình để cinematic thì FPS sẽ khoảng 38 này. Và anh ấy Optimizer quality này thì sẽ là khoảng 65 rồi đấy, cao hơn rất nhiều ấy. Và performance thì sẽ là cao nhất đấy, khoảng 79 này. Thì mọi người nhớ tìm cái kênh Benchmarking này mà làm theo hướng dẫn của anh này nhé. Tiếp đến có một cái trường phái rất là tà đạo, đó là anh em undervolt hoặc là overclock cái con GPU của anh em để chơi game mượt hơn. Thì anh em gõ cái tên con GPU của mình ý, ví dụ như là RTX 5060 Ti này, overclock. Đấy, anh em gõ cái từ khóa này thì sẽ có các hướng dẫn cho anh em. Thì thông thường ấy, mình hay xem một cái kênh rất là hay của anh này. Anh tên là Asian Gameplay đấy. Đây thì anh em tìm cái kênh tên là Asian Gameplay nhé. Hoặc là anh em gõ cái từ khóa là overclock RTX 4070 này. Trong những cái setting game ấy, thì có một số tựa game mới thì sẽ có những cái công nghệ như là DLSS hay là FSR ấy, thì anh em có thể cân nhắc bật cái tính năng này lên nếu mà cái card đồ họa của anh em hỗ trợ. Kể cả cái tính năng frame gen ấy, thì trong trường hợp mà anh em mà bật FSR hay là DLSS mà FPS nó chưa đạt cái mức kỳ vọng ấy, mà hoặc là cảm thấy nó chưa vừa mắt lắm ấy, kiểu chưa mượt lắm ấy, thì anh em có thể cân nhắc bật thêm cái frame gen nữa. Đấy. Trong trường hợp mà anh em sử dụng những cái card đồ họa cũ ấy, thì anh em có thể sử dụng cái gọi là OptiScaler ấy. Thì cái này nó sẽ có FSR 4 cho anh em, ví dụ như FSR 3.1 hay là
FR4 chẳng hạn đấy. Nếu mà game này có hỗ trợ FR4 chẳng hạn thì anh em bật cái FR4 lên đấy thì game nó sẽ mượt hơn rất là nhiều. Tuy nhiên thì cái này nó cũng dành cho anh em nào mà kiểu tìm tòi một chút. Ngoài ra thì có một cái nữa tên là lossless scaling ấy, nhưng mà cái lossless scaling này thì nó rất là xấu nên là anh em nên tìm OptiScaler anh em tối ưu thôi. Tiếp đến thì có những cái trường hợp là khi mà anh em chơi game mà máy tính nóng quá ấy, thì CPU với cả GPU nó sẽ bị tụt xung ấy. Thì những cái trường hợp này thì đôi khi anh em chỉ cần anh em kiểm tra lại cái nhiệt độ của con CPU và GPU xem nó có đang ổn định không. Nếu mà nó đang bị nóng quá thì anh em có thể là cân nhắc việc undervolt hoặc là tháo cái linh kiện ra xong rồi vệ sinh lại, tra keo tản nhiệt đấy. Trong trường hợp đấy tại vì nóng quá ấy, thì nó bị giảm xung thì nó bị drop rất là nặng nề luôn ấy. Cuối cùng thì anh em cũng cân nhắc cái việc nâng cấp phần cứng nếu mà trường hợp phần cứng của anh em không đáp ứng được cái con game đấy. Ví dụ anh em đang có RAM 8GB chẳng hạn mà chơi game nó bị giật lag thì cũng có thể là do RAM, anh em thể nâng cấp thêm một thanh 8 nữa để thành 2 thanh 8 chạy đua channel 16GB đấy thì sẽ mượt hơn rất là nhiều. Rồi, video này đây là kết thúc rồi. Hy vọng là cái video này sẽ giải quyết được vấn đề của anh em. Chúc anh em thành công. Bye bye.